Xin chào các bạn. Khi giao dịch, rất nhiều trader vào lệnh đúng phân tích nhưng vẫn bị split giãn thất thường, giá chạy chậm hoặc là giật nhanh, dính stop loss an. Lý do của việc này nó không nằm ở chiến lược mà nằm ở giờ giao dịch. Trên Internet, mỗi sản phẩm như là vàng, crypto hay là cổ phiếu Mỹ đều có khung giờ giao dịch hoàn toàn khác nhau. Và nếu bạn không quy đổi đúng sang giờ Việt Nam, bạn đang tự đẩy mình vào thế bất lợi. Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn toàn bộ giờ giao dịch tại sàn Internet theo chuẩn giờ Việt Nam để biết khi nào bạn nên trade, khi nào bạn tuyệt đối nên đứng ngoài. Cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trên thế giới, thị trường ngoại hối hay còn gọi là Forex nó mở cửa 24 giờ một ngày, 5 ngày một tuần. Đó là thị trường có tính thanh khoản cao nhất. Thanh khoản cao nhất có nghĩa là nó hoạt động tích cực nhất về khối lượng giao dịch cũng như là tần suất giao dịch. Các cặp tiền tệ chính có thể được mua, bán một cách nhanh chóng và dễ dàng mà không gây ra sự thay đổi đáng kể nào về tỷ giá hối đoái của nó. Thị trường giao dịch Forex được chia thành 4 phiên giao dịch chính, đó là phiên giao dịch Sydney hay còn gọi là phiên Úc, phiên Tokyo hay còn gọi là phiên Á, phiên London hay còn gọi là phiên Âu, phiên New York hay còn gọi là phiên Mỹ. Mỗi phiên giao dịch thường sẽ được kéo dài 9 tiếng trong một ngày. Thời gian mở cửa và đóng cửa của các phiên không giống nhau và chúng có sự khác nhau giữa các mùa. Về phiên Sydney và phiên Tokyo ấy, thì hai cái phiên này nó có cái khoảng thời gian trùng nhau khá là nhiều. Và đối với các trader Việt Nam thì thông thường là họ sẽ gọi chung hai cái phiên này là phiên Á. Về quy mô khối lượng ấy, thì khoảng 17% các giao dịch ngoại hối được thực hiện trong phiên New York. Lúc này phiên Á đã đóng cửa được vài giờ và phiên Mỹ đang diễn ra giữa chừng. Đó là khởi đầu cho một ngày mới ở New York, là nơi có sàn giao dịch chứng khoán lớn nhất trên thế giới. Khoảng 2/5 hay là 43% giao dịch ngoại hối được giao dịch trong phiên châu Âu hay là London. Đây có thể nói là khu vực giao dịch tài chính lớn nhất trên thế giới. Đồng Yên xuất hiện trong khoảng 1/5 hay là 17% giao dịch ngoại hối. Và nhìn chung, 20% khối lượng giao dịch diễn ra trong phiên châu Á hay là Tokyo. Không có gì ngạc nhiên khi phiên Tokyo là một trong những phiên giao dịch quan trọng. Về sàn Internet ấy, thì trước tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về thời gian tính theo các phiên giao dịch. Thứ nhất đó là giờ mở cửa phiên giao dịch tại sàn Internet ở Úc hay là Sydney. Đây là một phiên giao dịch lớn đầu tiên vào thứ hai của đầu tuần, khởi động cho một tuần giao dịch Forex mới. Do khí hậu ở Úc, mùa hè và mùa thu từ tháng 4 đến tháng 10 được điều chỉnh khác với mùa đông và mùa xuân, tức là từ tháng 10 đến tháng 4 năm sau. Giờ giao dịch Xnet tại Sydney được mở, đóng cửa vào các mùa như sau. Vào mùa hè thì nó sẽ mở cửa vào 4 giờ sáng và kết thúc vào 13 giờ. Vào mùa đông thì nó mở cửa vào 5 giờ sáng và kết thúc vào 2 giờ chiều. Mốc thời gian này là tính theo giờ Việt Nam. Đối với phiên Tokyo thì thời gian mở cửa của phiên giao dịch tại sàn Xnet là 6 giờ sáng và đóng cửa vào lúc 3 giờ chiều. Đặc biệt, giờ mở cửa của phiên giao dịch tại sàn Xnet ở Tokyo sẽ không cần phân biệt mùa đông và mùa hè. Thứ ba là về phiên London hay còn gọi là phiên Âu. Vào mùa hè của Việt Nam thì mở cửa phiên giao dịch tại sàn Xnet ở London sẽ được mở vào lúc 14 giờ và đóng cửa vào lúc 23 giờ. Mùa đông thì nó sẽ mở cửa vào lúc 15 giờ và đóng cửa vào lúc 24 giờ. Đối với phiên Mỹ thì vào mùa hè nó sẽ được mở cửa vào lúc 19 giờ, đóng cửa vào 4 giờ sáng ngày hôm sau. Mùa đông thì được mở cửa vào 20 giờ và đóng cửa vào lúc 5 giờ sáng hôm sau. Tính theo những cái thông số này thì khi xét theo giờ Việt Nam, một tuần mới của sàn Xnet sẽ bắt đầu vào lúc 4 giờ sáng hoặc là 5 giờ sáng của ngày thứ hai và kết thúc vào 4 giờ sáng hoặc là 5 giờ sáng ngày thứ bảy, tùy theo mùa. Xem xét về giờ giao dịch tại sàn Xnet theo từng nhóm sản phẩm ấy, thì trước tiên chúng ta sẽ xét đến cái nhóm sản phẩm Forex hay là các cái cặp tiền tệ. Đây là cái nhóm sản phẩm mà đa phần các trader đều hướng đến. Với nhóm sản phẩm Forex này thì sàn sẽ mở cửa 5 ngày trên một tuần, từ sáng sớm ngày thứ hai, tức là khoảng 4 đến 5 giờ sáng tùy theo mùa. Giờ đóng cửa của nó là rạng sáng ngày thứ bảy, cũng là tầm 4 hoặc là 5 giờ sáng tính theo mùa. Khung giờ vàng cho giao dịch đối với các sản phẩm này đó là từ 19 giờ cho đến 22 giờ. Đây là cái khoảng thời gian giao nhau giữa phiên London và phiên New York. Đối với cái khoảng thời gian này thì thị trường nó biến động khá là mạnh. Những cái bạn nào giao dịch scalping hoặc là day trading thì sẽ rất thích cái khoảng thời gian này. Đối với những cái bạn giao dịch theo những cái phong cách khác như là swing trading hoặc là position trading thì các bạn có thể giao dịch ở thời điểm nào cũng được. Thậm chí buổi sáng là cái khoảng thời gian thị trường nó đi chậm rãi, chính là cái khoảng thời gian mà các bạn có thể thong thả phân tích cũng như là thực hiện các cái lệnh giao dịch. Về sản phẩm vàng là một trong những cái sản phẩm kim loại quý được rất nhiều các trader ưa thích giao dịch. Vàng trên Internet thì nó gần giống với Forex nhưng mà phản ứng mạnh hơn rất nhiều với những cái tin Mỹ, tức là tin tức liên quan đến đồng đô la. Thời gian giao dịch của nó là mở cửa là 5 giờ sáng cho đến 6 giờ sáng vào ngày thứ hai. Đóng cửa vào lúc 4 giờ sáng đến 5 giờ sáng ngày thứ bảy. Thời gian nguy hiểm xét cho cái sản phẩm này đó là từ 5 giờ sáng cho đến 6 giờ sáng. Đây là cái khoảng thời gian có tính thanh khoản thấp. Hoặc là
trước giờ có những cái tin như là Lanfavezone hoặc là CPI. Với những cái tin tức liên quan đến đồng đô la như thế này thì thị trường vàng nó cũng biến động rất là mạnh. Thời điểm trade tốt nhất với sản phẩm vàng này đó là từ 19 giờ 30 cho đến 23 giờ. Theo dõi về thời gian đối với cái sản phẩm vàng này thì các bạn cũng rất là lưu ý nhé. Từ ngày hôm trước cho đến ngày hôm sau thì nó sẽ có một tiếng để thị trường nó nghỉ ngơi. Nó không giống như sản phẩm Forex. Sản phẩm Forex thì nó mở cửa liên tục, nhưng mà đối với sản phẩm vàng thì từ ngày hôm trước sang ngày hôm sau thì nó sẽ có một cái khoảng trống là một tiếng như vậy. Đối với nhóm sản phẩm crypto thì nó hơi khác một chút. Với nhóm sản phẩm này thì sàn Index cho phép giao dịch 24 giờ trên một ngày và 7 ngày trên tuần. Tức là vào cuối tuần khi mà những cái sản phẩm Forex hoặc là vàng dừng giao dịch thì chúng ta vẫn có thể giao dịch các cái sản phẩm crypto rất là tiện lợi như vậy. Tuy nhiên không phải giờ nào các bạn cũng nên giao dịch crypto. Theo thống kê thì crypto biến động mạnh nhất ở phiên Mỹ, đặc biệt là từ 19 giờ cho đến 1 giờ sáng theo giờ Việt Nam. Vào những ngày cuối tuần thì speed có thể giãn, giá dễ bị quét râu. Nó sẽ phù hợp hơn với những trader có kinh nghiệm, không khuyến khích người mới giao dịch vào cuối tuần. Về nhóm sản phẩm cổ phiếu thì cổ phiếu Mỹ trên Index không giao dịch 24/7. Giờ mở cửa để giao dịch với sản phẩm này thì khá là ít. Tính theo giờ Việt Nam thì nó mở cửa để cho các trader giao dịch đó là từ 20 giờ 30 cho đến 3 giờ sáng. Mùa hè thì có thể sớm hơn một tiếng. Ở trong khoảng 30 phút đầu tiên thì thị trường nó biến động rất là mạnh, speed giãn, dễ bị trượt giá. Nếu bạn là trader mới thì bạn nên chờ sau 21 giờ để thị trường ổn định hơn. Quá trình tìm hiểu về thời gian giao dịch trên sàn Index thì một thông tin cũng rất là quan trọng mà các bạn cần phải lưu ý, đó là giờ server trên Index nó khác so với khung giờ ở Việt Nam. Khung giờ của giờ server Index đó là GMT+0 hoặc là GMT+2 tùy theo mùa, trong khi ở Việt Nam nó là GMT+7, nghĩa là luôn có độ lệch từ 5 đến 7 tiếng. Nếu bạn không quy đổi, bạn sẽ nhầm giờ mở cửa vào lệnh lúc thị trường thanh khoản thấp, gặp split giãn mà không hiểu vì sao. Một cái thông tin nữa liên quan đến giờ giao dịch trên sàn Index mà các bạn cũng rất là lưu ý nhé. Đó là các bạn để ý về cái mốc thời gian để mà sàn nó tính cho là bắt đầu của một ngày và kết thúc một ngày. Thì mặc dù vào ngày thứ hai thị trường nó vẫn mở cửa vào 4 giờ sáng hoặc là 5 giờ sáng tùy theo mùa. Tuy nhiên, cái mốc thời gian để nó tính là bắt đầu của một ngày mới thì sẽ là từ 6 giờ sáng hoặc là 7 giờ sáng. Ví dụ hiện tại đang là mùa đông thì nó sẽ tính bắt đầu từ 7 giờ sáng. Và các bạn có thể thấy cây nến ở đây này. Đối với cái sản phẩm euro đô la nhé. Thì khi mà bắt đầu của ngày thứ hai, thời gian mà thị trường nó cho phép chúng ta giao dịch đó là cái vị trí này. Tính theo giờ Việt Nam thì nó sẽ là 5 giờ sáng. Tuy nhiên, đến cái vị trí này là cây nến thứ 3 và tính theo giờ Việt Nam thì nó bắt đầu từ 7 giờ sáng. Lúc này thì nó mới tính là một cây nến của ngày tiếp theo. Và tôi sẽ đánh dấu cái vị trí này lại này. Sau đó tôi chuyển sang cái khung D1 để các bạn thấy rõ hơn. Với khung D1 thì cái khoảng thời gian đó nó sẽ tách ra làm hai cây nến. Từ 5 giờ sáng đến 7 giờ sáng nó sẽ hình thành một cây nến D1. Và từ 7 giờ sáng cho đến kết thúc ngày hôm đó thì nó sẽ hình thành cây D1 tiếp theo. Kết thúc ngày mà tính theo giờ server thì nó sẽ là 4 giờ sáng cho đến 5 giờ sáng của ngày hôm sau đấy ạ. Đấy thì nó mới hình thành xong cái cây nến tiếp theo này. Để thấy rõ hơn cái sự phân biệt này thì tôi sẽ tìm đến một cái sàn khác, cũng là một cái sàn lớn và rất là phổ biến ở Việt Nam để các bạn tham khảo nhé. Ví dụ ở đây tôi tìm đến cái sàn IC Market này. Tôi cũng sẽ tìm đến cái sản phẩm euro đô la này. Đây các bạn cùng quan sát về cái ngày thứ hai này. Tôi cũng sẽ chuyển cái này về khung D1 nhé. Đó. Cái phần phía sau này cái phần mà nến giảm là nến màu vàng thì đây là sàn IC Market. Thế còn cái phần phía trước đây, cái phần nến tăng là nến xanh, thế còn nến giảm là nến màu trắng. Thì đây là trên sàn Index. Đó, và các bạn có thể thấy tương ứng về các cái cây nến ở đây ạ. Thì với ngày thứ hai trên cái sàn IC Market, ở đây nó chỉ hình thành một cây nến thôi. Cái cây nến tăng trước đó đây này, thì đây là cây nến của ngày thứ 6 tuần trước nhé. Và đây các bạn thấy là dạng của hai cây nến này thì nó xem nhau. Thế còn vào ngày thứ hai thì trên sàn Index nó đã tách ra làm hai cây nến, nhưng mà sàn IC Market thì nó chỉ có một cây nến thôi. Đấy, thì trên sàn IC Market bắt đầu từ lúc mở cửa của ngày hôm đó, tức là 5 giờ sáng, cho đến kết thúc của ngày hôm đó, tức là 5 giờ sáng ngày hôm sau, thì nó hình thành xong một cây nến D1 như thế này. Nhưng mà trên sàn Index thì bắt đầu từ 5 giờ sáng của ngày hôm đó cho đến 7 giờ sáng của ngày hôm đó, tức là ngày thứ hai nó hình thành một cây nến D1. Và từ 7 giờ sáng cho đến kết thúc ngày, tức là 5 giờ sáng của ngày hôm sau, thì nó hình thành xong cái cây nến D1 này. Như vậy nếu như mà tính ra thì trong một tuần trên sàn Index với cái sản phẩm đó là euro đô la như thế này, thì sàn nó sẽ cho chúng ta 6 cây nến D1. Thế còn với sàn IC Market nó sẽ cho chúng ta 5 cây nến thôi, tương ứng với 5 ngày, đó là từ thứ hai cho đến thứ 6. Cho nên nếu như mà các bạn quan tâm đến những khung thời gian lớn, ví dụ như là khung H4 hoặc là khung D1, thì sẽ thấy có cái sự khác nhau nhất định về các cái cây nến.
Nhưng nếu như các bạn về khung thời gian nhỏ hơn, ví dụ như là khung H1 trở lại, thì các bạn thấy là biểu đồ ở trên hai cái sàn này thì nó cũng hoàn toàn như nhau. Tất nhiên là nó cũng sẽ có khác một chút liên quan đến cái speed của sản phẩm đấy, nhưng mà cơ bản là nó sẽ giống nhau thôi ạ. Đây các bạn có thể thấy đấy, cái phần này và cái phần này thì nó cũng giống nhau. Có thể nói thông tin về giờ giao dịch cũng là một cái thông tin rất là quan trọng mà các trader nên quan tâm. Rất nhiều trader thua lỗ không phải là vì họ phân tích kém mà là vì đang giao dịch sai thời điểm. Khi bạn hiểu rõ giờ giao dịch của sàn Index, bạn đã có thêm một lợi thế mà không cần thêm bất kỳ một indicator nào. Đây cũng là lời kết trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Trong quá trình tìm hiểu, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.